BlackBerry 8700 do Alcatel phân phối. Thì đến thời điểm hiện tại mình nghĩ là không có nhiều anh em sở hữu được một cái con 8700 Alcatel với điều kiện hoàn hảo như thế này. Các bạn đã quay trở lại với cái channel của mình. Thì cũng khá là lâu rồi mình không có làm những cái video về BlackBerry để chia sẻ với các bạn. Một phần là do công việc cuối năm cũng rất là nhiều, mình nghĩ là anh em cũng như vậy thôi. Và thứ hai nữa là kể từ khi nâng cấp lên cái con BlackBerry 8700 Roger New Funbox thì mình cũng không có nhiều những cái chiếc máy nâng cấp có giá trị cho bộ sưu tập của mình, cho nên mình cũng không có ra video. Thì trong thời gian sắp tới thì mình quyết định mở thêm hai cái hướng sưu tập khác. Đó là thứ nhất, đó là cái việc sưu tập những cái chiếc BlackBerry cổ có nhà màn độc lạ, và cái hướng thứ hai đó là sưu tập những cái chiếc BlackBerry not for sale. Thì đây là một trong những cái chiếc máy BlackBerry đầu tiên có nhà màn độc lạ mà mình muốn giới thiệu các bạn bằng cái video clip trở lại này. Đấy, thì đây là cái chiếc BlackBerry 8700 do nhà mạng Alcatel phân phối. Thì Alcatel như bạn biết là một trong những cái nhà mạng khá là to tại Trung Quốc, và nó từng phân phối cái dòng BlackBerry 8700 của BlackBerry. Thì trong cái video clip này mình sẽ giới thiệu các bạn nó đặc biệt ở chỗ nào, và mình nghĩ là ở thời điểm hiện tại để sở hữu được một con BlackBerry 8700 Alcatel không phải là một điều dễ dàng, và mình rất may mắn khi sở hữu được nó với điều kiện là New Funbox. Đấy. Đây, thì như bạn thấy là trên cái hộp của chiếc BlackBerry 8700 này nó có logo của nhà mạng Alcatel cũng như là logo của BlackBerry ở những cái cả cạnh trên, cạnh dưới. Đấy, và cả cạnh sau luôn nó đều có cái logo của Alcatel và logo của BlackBerry. Và đặc biệt là ở phần cạnh phải, cái tem email của cái con BlackBerry 8700 Alcatel này nó không phải là một tem email to như những dòng BlackBerry 87 khác, mà nó chỉ là một cái miếng sticker email khá là gọn gàng với cái logo của Alcatel. Ở đây mình có thể đọc được là máy GSM có GBRS model 87, email rồi record, còn lại là những tiếng Trung Quốc thôi. Mình không có biết tiếng Trung Quốc cho nên mình không đọc được. Mình sẽ dí lại cho các bạn xem rõ cái tem email rất là đặc biệt này của con Alcatel 8700. Đấy. Rồi, ok, thì bây giờ mình sẽ mở máy xem bên trong của nó có những cái thành phần phụ kiện như thế nào và cái chiếc máy của nó đặc biệt là sao nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ có một cái tập sách hướng dẫn sử dụng. Thì đa phần những cái dòng 87 hay là những dòng BlackBerry cổ khác đều như vậy. Đầu tiên chúng ta có một cái đĩa để cài BlackBerry Desktop Manager hay còn gọi là BDM. Chúng ta có một cái cặp sách về Getting Start Guide hướng dẫn sử dụng cả về tiếng Anh và cả về tiếng Trung Quốc. Và chắc chắn rồi, do máy này phân phối bởi nhà mạng Trung Quốc thì phải có một cái cuốn sách hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Trung Quốc để cho user địa phương họ có thể nắm được cái cách sử dụng. Và tiếp theo có một cặp sách về chip để sử dụng BlackBerry 8700 smartphone cả tiếng Anh và cả tiếng Trung Quốc luôn. Ở đây có một cái cuốn sách lẻ bằng tiếng Trung Quốc mà mình không hiểu nó là cái cuốn sách hướng dẫn về cái vấn đề gì. Tuy nhiên mình đoán là cái hướng dẫn nó là cái cách gõ phím, gõ tiếng Trung Quốc thay vì gõ cái phím QWERTY hiển thị trên cái bàn phím hiện tại của cái chiếc 87. Đấy, thì mình đoán vậy thôi. Thì tóm lại là nó có 5 sách và một đĩa khá là hoành tráng. Rồi, tiếp theo thì xem bên trong của nó bao gồm những thành phần phụ kiện như thế nào. Ở đây có một cái sợi cáp mini USB, một cái tai nghe, một cái holster bằng nhựa, một cái cục sạc và những cái đầu cắm tiêu chuẩn khác nhau cho những cái ổ cắm khác nhau. Đấy, cũng không có gì đặc biệt so với những dòng BlackBerry 8700 khác. Và ở đây chúng ta có một cục pin CS2. Tuy nhiên cục pin CS2 này nó được thiết kế và được sản xuất riêng cho nhà mạng Alcatel, bởi vì nó có logo của Alcatel ở mặt sau của cục pin, rất là hiếm và rất là đặc biệt. Thì cái gì càng hiếm càng đặc biệt thì có giá trị sưu tầm rất là cao. Đấy, ok. Chúng ta sẽ đi đến cái nhân vật chính của chúng ta, đó là cái chiếc BlackBerry 8700 Alcatel. Thì đây là như mình nói, đó là cái chiếc BlackBerry New Funbox, vẫn còn siêu ni lông trên màn hình, và cái siêu ni lông này nó vẫn có cái logo của Alcatel luôn, đầu tư rất là kỹ lưỡng, rất là chất. Đấy, thì như bạn biết là cái logo của Alcatel nó không giống như logo của những cái nhà mạng khác mà nó được in hẳn trực tiếp lên mặt kính, mà nó là một cái miếng decal dán trên mặt kính rất là kỹ lưỡng và rất là chắc, trừ khi bạn cố tình khởi nó lên thôi. Còn việc mà sử dụng bình thường hàng ngày thì mình nghĩ là nó thiên thu mà nó không thể nào top được, bởi vì nó dán rất là chất lượng, khá đặc biệt. Mình nói như vậy, mình chắc chắn như vậy là vì sao mình đã từng có một cái chiếc máy trần rồi và mình có thể kiểm nghiệm được cái chất lượng về cái việc mà Alcatel đã dán cái logo này lên.
đấy, nó không có dễ bị tróc đâu. Và như bạn thấy là cái chiếc máy có màu xanh đen T-Mobile, trên bàn phím thì có những cái ký tự đặc trưng để gõ tiếng Trung Quốc. Bởi vì ở đây là bàn phím của Tiên, nó không phải là bàn phím tiếng Dung Giới hay là tiếng Trung Quốc gì cả, nó chỉ có những cái ký tự tiếng Trung Quốc màu vàng ở những cái cộng số 1, 2, 3 và 4, 5, 6 thôi. Phím thì nó là phím vát chéo, đấy, đặc trưng cho những cái chiếc Mexico, chẳng hạn như là 87R chẳng hạn. Ở đây thì nó không có make in gì cả, nó không có make in Mexico hay Canada. Và như bạn thấy là cái nắp lưng của nó cũng có một cái logo màu trắng trắng ở đây, mình không hiểu cái logo nó là logo gì, mình nghĩ nó là đại diện cho Alcatel chẳng hạn, tiếng Tàu không rõ. Và ở mặt trong của nắp lưng thì nó cũng có một cái tem dán tem tiêu chuẩn chất lượng gì đây mình không rõ luôn. Rồi cái đặc biệt tiếp theo là như mình thấy là cái sticker email ở trong con máy BlackBerry 8700 Alcatel này, nó không giống như những dòng 8700 khác mà nó chỉ là một miếng sticker khá là nhỏ gọn. Ở đây mình có thể đọc được thông tin là model 8700, nhà mạng Alcatel. Ngoài ra có cái thông số CMAI ID gì đó và một cái giải email, và cũng không có mã pin luôn. Đấy, cả trên cái sticker email trong máy và cái sticker email trên hộp nó đều không có pin, nó chỉ có số email. Và ở đây có một cái matrix code, mình nghĩ là nó có chứa đầy đủ thông tin trên cái tem email này. Hy vọng nó có mã pin để khi mình rảnh thì mình scan thử cái xem nó có mã pin hay không. Thì tạm thời thì chúng ta có thể xem mã pin ở trong cái máy. Thì vendor của nhà mạng Alcatel theo mình nhớ nó là cái vendor 241 thì phải, các bạn có thể search lại. Đấy, thì mục đích của cái video clip này cũng chỉ vậy thôi, mình muốn giới thiệu với bạn cái chiếc BlackBerry hết sức là độc đáo và hết sức là đặc biệt. Đó là chiếc BlackBerry 8700 do Alcatel phân phối, một trong những cái nhà mạng khá là to tại thị trường Trung Quốc. Tuy nhiên thì mình nghĩ là mặc dù Trung Quốc kế Việt Nam, nhưng mà để sở hữu được một con BlackBerry 8700 do Alcatel phân phối thì đến thời điểm hiện tại mình nghĩ là không có nhiều anh em sở hữu được một cái con 8700 Alcatel với điều kiện hoàn hảo như thế này, new full box và vẫn còn siêu màn của Alcatel luôn. Đấy, thì hy vọng trong thời gian tới sẽ có nhiều những cái chiếc BlackBerry đặc biệt hơn để giới thiệu đến các bạn. Thì cảm ơn các bạn trong thời gian qua đã ủng hộ cho cái kênh YouTube của mình cũng như cái fanpage của mình. Thì hy vọng trong thời gian tới các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ nữa, thì mình sẽ cố gắng làm ra những cái video chất lượng hơn, đặc biệt hơn và có nhiều giá trị về BlackBerry hơn để chúng ta có thể cùng chia sẻ với nhau. Thì nếu các bạn thấy những cái video của mình có giá trị thì có thể cho mình like. Nếu bạn nào chưa subscribe kênh thì có thể subscribe kênh cho mình để cái kênh YouTube của mình mau lớn, và đồng thời chia sẻ những cái video của mình làm ra đến nhiều người hơn nữa, để chúng ta có thể kết nối với nhau, để chia sẻ với nhau nhiều hơn những cái vấn đề về BlackBerry, những cái vấn đề về việc sưu tập BlackBerry, đặc biệt là những dòng BlackBerry cổ. Rồi, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video clip lần sau. Chào các bạn.